Chào các bạn, mình là Xe Xúc nhá. Hôm nay mình sẽ cùng bạn xe tải này dọn vệ sinh cái bể cá nhà mình. Để lâu nó bẩn quá rồi. Hôm nay mình sẽ vệ sinh cho nó. Các bạn cùng xem nhé. Trông cái bể bẩn không? Toàn lá cây với cái gì đó, xong rêu hay là cát, đá, sỏi gì đó, bẩn lắm. Nào, Xúc nào, đổ vào đây nào. Mình dọn đi xong lát nữa là mình sẽ đổ nước và thả thêm cá vào nhé các bạn. Các bạn chờ xem nhé. Ok. Tí nào, xe tải đi đổ rác này. Đấy. Các bạn nhớ đổ rác đúng chỗ nhá, không được đổ bừa bãi đâu. Nếu các bạn không đổ rác đúng chỗ là sẽ bị phạt đấy. Đổ rác đúng nơi quy định là góp phần xây dựng môi trường xanh sạch đẹp nhé các bạn. Đấy, có mỗi một tí rác thôi, dọn mãi không hết, xúc mãi không hết này. Chắc là xe bé quá, sau chắc phải tìm cái xe to hơn. Các bạn nhớ vệ sinh bể cá thường xuyên nhé, để cho cá được sống khỏe mạnh. Không thì nếu mà để bể cá bẩn, nhiều vi khuẩn thì cá nó sẽ dễ chết lắm nhé các bạn. Thôi, đổ hết xe này là ta được về nghỉ ngơi rồi. Rồi, sạch sẽ rồi nhá, dọn sạch sẽ rồi này. Đấy, các bạn nhìn sao này, hết rác đấy nhá, không còn rác lá cây rồi cát đá sỏi ở trong bể nữa rồi. Nào, bây giờ thì mình chuẩn bị thả cá nhá. Đây là một chậu đựng rất nhiều cá này các bạn. Đó, tiếp tục là sỏi và các con vật đồ chơi này, hổ, khủng long, nhạn, ếch này, ngựa này, vân vân. Ở đây là chậu cá đồ chơi đấy nhá, vịt này, cua này, bạch tuộc, sứa này. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu thả sỏi vào nhá. Sỏi có mục đích là làm sạch nước nhá, tránh rong rêu, mọc rêu ở trong bể nhá. Đấy, sau khi đổ xong chúng ta trang trí các con vật lên trên cho nó đẹp. Nào, bây giờ chúng ta bắt đầu thả cá nhá. Các bạn nhìn xem này, rất nhiều cá này. Đấy, đây là cá cảnh nhé các bạn, rất nhiều cá to đấy, cá màu cam. Rồi, đầy một bể cá. Tiếp tục nào, bây giờ chúng ta thả cá đồ chơi này. Chậu cá đồ chơi. Rồi, xong rồi. Bây giờ chúng ta đã có một cái bể cá rất là đẹp này. Đấy, có cả cá thật, cá giả. Cá thật thì bơi, còn cá giả nó chỉ nổi thôi. Đây là con sư tử đứng ở trên rìa này, rìa bờ này. Đó, có cả ngỗng nữa này. Rồi, vịt bơi này, vịt bơi dưới hồ này. Ruồi này. Đây là ruồi và ong này, gấu trúc này, khủng long này. Đấy, và cả các bạn ô tô nữa nhé. Các bạn ô tô đang đi trên cầu này. Đó. Các bạn ở đây có nhà nào có bể cá chưa? Đấy, có cả ngựa này này. Tiếp tục có khủng long này. Cảm ơn các bạn đã xem video nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.